Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình làm clip để trao đổi về một số suy nghĩ khi chúng ta bắt tay vào chúng ta vẽ những cái kiểu cầu thang mà nó lạ, hiện đại và rất được ưa chuộng sử dụng hiện nay. Thì khi các bạn dạo quanh một vòng ở trên các cái trang về các cái mẫu thiết kế, chẳng hạn như các bạn dạo trên Pinterest chẳng hạn, thì các bạn search stair design modern chẳng hạn như thế, thì chúng ta thấy rất là nhiều kiểu cầu thang nó rất là đẹp, nó có tính thẩm mỹ cao và nó lạ lẫm, nó hiện đại như thế này. Nó khác với những cái kiểu mà các bạn thông thường hay sử dụng, và nó làm cho người xem cảm thấy thích thú, làm cho người thiết kế lúc nào cũng muốn là mình cố gắng mình ứng dụng cái này vào, ứng dụng cái kia vào trong những cái thiết kế thực tế của mình. Thì để ứng dụng được vào thì các bạn sẽ phải vẽ được. Và các bạn nhìn đây thì trong cái clip này mình search ra sương sương cái này thì chúng ta có rất là nhiều cái kiểu, rất là nhiều cái kiểu nó đẹp và nó lạ thế này. Thì cái cách để tạo ra nó như thế nào thì mình thì cũng không có thể đủ thời gian để hướng dẫn cho các bạn, hay là trao đổi, dùng cái từ trao đổi sẽ chính xác hơn, trao đổi với các bạn về cái cách vẽ cho từng loại hết được. Cho nên là chúng ta ở trong clip này mình chủ yếu mình trao đổi với các bạn về cái gọi là logic trong suy nghĩ khi vẽ cầu thang và những cái kiểu mà lạ. Thì cái này là mình đúc kết từ kinh nghiệm cá nhân của mình. Tức là khi mình đứng trước một cái mẫu cầu thang mình muốn vẽ, tức là mình muốn đưa nó vào trong Revit hay bất kỳ một cái phần mềm nào đó khác, vì ở đây chúng ta nói chủ yếu là về Revit đi. Thì cái logic trong suy nghĩ của mình sẽ là gì? Mình sẽ đứng trước cái hình dạng của cái cầu thang đó, mình sẽ phân tích nó về những cái dạng hình học cơ bản nhất để có thể tạo thành cái cầu thang đó, thành những cái cấu trúc mà nó cơ bản nhất, nó sát sườn với cái phần mềm chúng ta đang sử dụng nhất. Sau khi mà phân tích về mặt hình học nó xong rồi thì trong cái hướng đi đối với Revit thì các bạn chú ý vào cái việc 3 hướng. Tức là các bạn muốn có một cái cầu thang lạ thì cái hướng suy nghĩ thứ nhất là chúng ta có thể tác động được một cái sketch, tức là cái phát thảo tay của cái cầu thang có được hay không. Thì trong cái sketch đó thì các bạn lưu ý cho phân biệt rõ 3 thứ, đó là border là cái biên dạng. Cái biên dạng của cầu thang này nó sẽ gồm có biên dạng trái và biên dạng phải, tức là chúng ta một cái cầu thang chúng ta sẽ có hai cái biên dạng, nó sẽ có hai cái biên dạng và các bạn phải vẽ đủ hai cái biên dạng đó thì mới tạo thành cái cầu thang được. Và hai cái biên dạng này khi các bạn vẽ thì các bạn lưu ý giúp cho mình đó là hai cái biên dạng này đừng có khép kín lại trở thành một cái vòng lặp, tức là đừng thành một cái profile khép kín. Hai cái biên dạng phải là hai cái đường độc lập, nó có thể dài ngắn hơn nhau, nó có thể là hình dạng nó khác nhau, nhưng mà đừng có dính chùm với nhau, đừng có đấu với nhau, đừng có giao với nhau. Đó là cái lưu ý quan trọng đối với những người mà đối với những bạn mới bắt đầu làm quen với Revit. Những bạn đã có kinh nghiệm rồi thì các bạn khi các bạn đụng đến cái biên dạng này các bạn làm rất là thành thục rồi thì mình sẽ không hướng tới nhé. Mình sẽ giúp cho những bạn mà mới làm quen với Revit, các bạn có bớt, nó rút ngắn bớt cái thời gian mà làm quen mày mò với Revit đi. Chốt là hạ đây là border, đừng có giao với nhau, đừng có tạo thành một cái biên dạng khép kín. Cái thứ hai đó là cái riser. Cái riser là cái bậc thang, thì để các bạn vẽ những cái nét đen ở trong quá trình sketch ấy, thì cái riser này cái hình dạng của nó như thế nào không quan trọng. Cái hình dạng của riser, nhưng mà nó đừng là mỗi một cái riser, tức là mỗi một cái bậc cũng đừng là một cái đường biên dạng khép kín, mà nó là một cái đường đơn, nó có thể thẳng, nó có thể cong, nhưng nó không phải là đường gấp khúc, tức là các bạn vẽ thành hai đoạn cho một riser là không được. Và hai đầu của cái riser đó các bạn lưu ý cho là hai đầu nó phải nằm ở trên hai cái đường border, hai cái đầu đường riser phải nằm trên hai đầu đường border. Đồng thời cái riser đầu tiên và nó phải kết nối giữa hai đầu của đường border, và cái riser cuối cùng nó phải kết nối ở hai đầu của cái border. Thì đó là cái lưu ý hết sức là quan trọng trong việc các bạn biên soạn một cái cầu thang. Và cái cuối cùng là khi các bạn vẽ sketch một cái cầu thang thì các bạn bắt buộc các bạn sẽ phải mô tả được một cái stair path, tức là các bạn phải vẽ cái stair path, cái hướng đi do cái cầu thang nó đi theo hướng như thế nào, và cái đường stair path nó phải liền mạch, nó phải bắt đầu từ cái riser đầu tiên và nó sẽ kết thúc ở cái riser cuối cùng. Các bạn không được vẽ quá mà cũng không được vẽ ít hơn. Thì đó là cái lưu ý quan trọng trong cái logic đầu tiên, tức là các bạn tác động một kênh sketch của cầu thang để các bạn tạo được những cái hình dạng cầu thang nó như ý muốn. Cái logic thứ hai trong việc mà các bạn tạo ra được những cái cầu thang mà nó kiểu dáng, nó lạ lẫm, nó hấp dẫn, nó hiện đại, nó tân thời, đó là các bạn muốn có những cái biến đổi chuyên sâu hơn thì sẽ có hai cái kênh mà đầu tiên nhất các bạn, và nó hiệu quả nhất là có tác động vào trong cái cầu thang của bạn, đó là cái kênh support, tức là những cái thông số liên quan đến cái cấu đỡ của cầu thang. Nó sẽ gồm có support cái phần đó, những cái dầm đỡ ở bên dưới dầm cầu thang, và những cái dầm dạng nó gọi là stringer, tức cái dầm biên của cầu thang. Cái này nó sẽ biến ra rất là nhiều thứ cho các bạn.
Và cái kênh thứ hai đó là cái step nosing profile, tức là cái profile dành cho cái mũi bật của cái cầu thang đấy, thì cái này nó cũng sẽ biến tấu được một vài kiểu nữa. Đó là cái logic thứ hai. Và cái thứ ba, cái cuối cùng đó là cái gì các bạn không thể vẽ được bằng những cái công cụ bên trong cầu thang nữa thì các bạn nhớ đến là chúng ta có model in place. Model in place nó là một cái công cụ nó khá là mạnh đối với lại phần mềm Revit so với những cái phần mềm khác. Và tất nhiên là khi mà các bạn không làm được gì nữa ở trong cái logic số 1, logic số 2 thì các bạn mới dùng đến cái logic số 3, tức là cái model in place nha. Và các bạn đừng có nghĩ là model ngay từ đầu nha. Chúng ta luôn luôn cố gắng chúng ta làm mọi thứ bằng những cái công cụ mà Revit cung cấp và chúng ta biến tấu nấu nướng đi một chút xíu. Khi chúng ta không thể làm được gì nữa thì chúng ta sẽ dùng đến cái thứ ba, đó là model in place. Rồi đi vào trong cái clip cụ thể thì mình sẽ đi vào trong cái file cụ thể thì mình sẽ nói lại một lần nữa cho các bạn về những cái suy nghĩ này 1, 2 và 3 này, đồng thời chúng ta kết hợp chúng ta sẽ tạo ra những cái ba cái cầu thang nó tương ứng với lại ba cách suy nghĩ này nha. Ở đây thì mình có tạo sẵn một cái file và đây là một cái cầu thang, và khi các bạn vẽ hết sức là thông thường, đi từ tầng 1 đến tầng 2 với lại 23 bậc, và chúng ta dùng cái công cụ là vẽ cầu thang bình thường. Còn đây là một cái cầu thang mình cũng đi từ tầng 1 đến tầng 2 nhưng mà nó có cái hình dạng phức tạp, và cái cầu thang này tương ứng với lại cái logic số 1 mà mình nói các bạn là tác động vào cái sketch border, riser và stairbed. Thì cũng là đi từ tầng 1 đến tầng 2 thôi, và các bạn thấy ví dụ trên mặt bằng nó hình dạng của cầu thang này thì bình thường, còn hình dạng cầu thang này thì nó biến đổi phức tạp và tùy theo ý chúng ta, các bạn muốn vẽ như thế nào thì các bạn vẽ. Và đây chúng ta đi vào trong edit stair thì các bạn sẽ thấy là đây là một cái cầu thang mà được tạo hoàn toàn là bằng sketch và cái công cụ sketch. Đây chúng ta vào edit sketch thì mình sẽ nói lại những cái điểm mà ban nãy mình nói cho các bạn nghe. Cái sketch này thì bao gồm nó sẽ chúng ta một cái cầu thang thì bao giờ chúng ta có hai cái border. Các bạn thích vẽ hai cái border này theo cái đường nào thì tùy các bạn. Hai cái đường này không nhất thiết nó phải bằng nghịch nhau, không nhất thiết nó phải chạy cùng hướng với nhau, miễn sao nó là hai đường, và ban nãy mình có nói các bạn nó đừng có dính với nhau là được, chỉ cần hai đường. Và trong cái clip ngắn mà mình hướng dẫn trên kênh của mình hướng dẫn cho các bạn cái clip mấy chục giây, 1 phút đó, hướng dẫn cho các bạn cách vẽ tam cấp, bậc cấp mà có 3 mặt đấy. Thì các bạn thấy là chỉ cần mình đưa hai cái đường border đó sang ngang cũng được, song song với nhau cũng được, sau đó mình nối bậc với nhau là tạo thành. Thì đường border là cái đường màu xanh lá này, các bạn vẽ bằng boundary này đó. Cái đường thứ hai là đường riser, là những đường màu đen này. Thì ban nãy mình có nói các bạn đường màu đen này nó có thể là đường cong, nó có thể là đường thẳng, tùy các bạn nha. Các bạn vẽ sao được cái đường cong, nhưng mà hai cái đầu của những cái đường riser này các bạn lưu ý khi các bạn vẽ nó phải bắt đầu từ cái đường này và nó kết thúc vào đường này. Đồng thời cái riser đầu tiên nó sẽ phải đi từ điểm đầu tiên của cái đường boundary bên này là đường border bên này đối với sang cái đường boundary bên này, chúng ta kết thúc ở đây. Và đường cuối cùng, đường bậc riser cuối cùng thì nó phải đi từ đầu mút bên này sang đầu mút bên này để nó khóa lại cái biên dạng của cầu thang. Còn lại những cái bậc ở giữa thì các bạn sẽ chia ra theo hướng các bạn chọn. Và khi các bạn vẽ những cầu thang phức tạp này á, thì là một cái kinh nghiệm nữa cho các bạn. Ví dụ như các bạn muốn cái bậc này nó cong cong đúng không, những cái bậc giữa cong cong thì các bạn khoan hơn vẽ cong nào. Các bạn vẽ những cái bậc này nó thẳng như mình đang vẽ này. Sau khi các bạn tạo được cái cầu thang rồi thì bắt đầu các bạn lại quay ngược trở lại, các bạn điều chỉnh dần dần là những cái bậc này các bạn muốn cong thì các bạn thay thế dần dần thì nó sẽ ít bị báo lỗi. Còn nếu như các bạn vào và các bạn vẽ những cái bậc này nó cong ngay theo những cái đường cong nó bất định thì các bạn dễ bị dẫn đến cái lỗi không tạo được cầu thang. Rồi đó là kinh nghiệm cá nhân thôi, ở đây chúng ta minh họa cái chuyện này. Và cái cuối cùng là cái stairpath, đó là cái đường đi của cái cầu thang, thì chúng ta cũng dựng bằng những cái đường cong ở trong này các bạn thấy. Và đây là một cái đường liền mạch, đường stairpath luôn là một cái đường liền mạch, nó đi từ đầu này đến đầu kia. Vậy điểm đầu tiên của nó, cái đầu tiên là cái chỗ này và kết thúc ở đây. Và cái sau khi các bạn làm như vậy xong thì các bạn có ngay được một cái cầu thang nó có cái hình dạng nó tự do như thế này, tạm gọi là tự do như thế này. Và tất nhiên cái hình dạng của nó còn đẹp hơn nếu như các bạn chăm chút vào trong dự án của mình, các bạn dựng chính xác. Mình thấy có một số cái quán cà phê và nhà hàng hiện nay người ta đã bắt đầu sử dụng cái kiểu cầu thang mà cái đường đi nó tự do, cái chiều rộng bậc nó tự do ở bên trong cảnh quan sân vườn, thậm chí là bên trong nhà ở cũng có những công trình nó ứng dụng cái kiểu mà cầu thang dạng uốn lượn tự do này khá là đẹp. Thì đó là cái kiểu này. Đó là cho minh họa cho cái ý thứ nhất của mình đối với lại các bạn, đó là cái logic đầu tiên sử dụng đường sketch. Vậy lưu ý trong cái việc là boundary, riser và stairpath.
Cái thứ hai, bây giờ tác động vào kênh support và cái cấu đỡ thì cho những cái hình dạng như thế nào. Chẳng hạn như chúng ta có những cái cầu thang, các bạn thấy nó có cái dầm bê tông chạy như thế này, hoặc là có những cái lan can nó kết hợp giữa bằng cái này, hoặc là thậm chí lan can là bằng những cái tấm đặc luôn, ví dụ như thế này, cái lan can bê tông như thế này chẳng hạn như thế. Thì khi mà chúng ta đối diện với những cái cầu thang nó có cái cấu trúc mình bên hông cái này, thì các bạn sẽ nghĩ đây ngay đến một cái thông số ở trong cái loại của cầu thang, đó là cái support này. Chúng ta sẽ có cái right support, đó là cái bên phải, và left support ở cái bên trái. Cái ứng dụng của hai cái này thì ở trong một cái clip ở trên kênh của mình mà cũng được rất là nhiều bạn hiện nay xem. Mình tạo cách đây cũng khoảng 4-5 tháng rồi, mà hiện nay các bạn hàng ngày mình vẫn thấy là các bạn cũng vào xem rất là nhiều. Đó là mình có tổng hợp 3 cách tạo ra cầu thang bê tông cốt thép có bậc xây gạch. Và trong 3 cách đó thì có một cách là ứng dụng từ cái việc là chúng ta biến đổi cái cấu trúc của cái support này, cái thông số support này. Ở đây thì mình muốn, ví dụ như bây giờ các bạn muốn tạo những cái lan can và dạng này đi theo cầu thang này, thì các bạn chỉ việc tác động vào kênh support này, và chúng ta sẽ cho nó là sang ở cái dạng là stringer close, stringer close. Nếu các bạn muốn có một bên hay muốn cả hai bên thì các bạn chọn cả hai. Stringer là những cái dầm biên của cầu thang đấy, và trong cái stringer này khi các bạn bật nó lên thì nó sẽ có cái right support type. Thì ở đây mình có chỉnh ra trước một cái là cái loại nó dày 200. Ở đây cái vật liệu các bạn muốn chỉnh là bao nhiêu, cái profile của nó là default, tức là các bạn muốn cái default thì profile bình thường thôi thì các bạn để default nó là hình chữ nhật. Các bạn chỉ cần là cho nó, ví dụ như những cái thông số ở đây thì mình giải thích ngắn gọn như thế này. Thứ nhất đó là cái độ dày của nó, ví dụ mình muốn cái độ dày của nó là 200 thì mình sẽ nhập vào đây 200. Cái thứ hai là cái total depth, đó là cái tổng cộng cái chiều cao của cái lan can này nó là bao nhiêu, thì mình sẽ nhập vào đây. Ví dụ đây cho mình 1300. Sở dĩ 1300 là vì sao? Ví dụ chúng ta có hai thông số, structure depth on run là 300 và structure depth on landing là 300. Đó là cái phần mà nó từ cái mặt bậc này nó ngập xuống bên dưới là 300, thì chúng ta sẽ nhập vào đây. Chúng ta muốn bao nhiêu ta nhập vào đây, chúng ta bấm ok. Hai bên đều ok. Đó, thì khi mà các bạn đưa lên như thế này thì các bạn sẽ có ngay được một cái lan can, tạm gọi là lan can đi theo đây, với dày hay mỏng. Bây giờ đây là cái độ dày của nó hiện nay đang là 200, xong rồi độ ngập của nó xuống là 300. Đó là ví dụ chúng ta kiểm tra trên cái mặt cắt này đây. Rồi chúng ta sẽ có được một cái lan can nó như thế này, cầu thang với lại cái lan can nó đi theo cái này. Đó là cái cách mà chúng ta, cái logic thứ hai là các bạn tác động vào kênh support này. Thì tùy theo cái yêu cầu hình học của các bạn mà các bạn có những cái tinh chỉnh khác nhau, và mình nhắc lại một lần nữa cho các bạn xem, đó là những thông số đó. Ở trong cái phần này thì các bạn lưu ý cho vật liệu nha, section nha, structure depth on run nha, là 300. Là cái này là cái từ mặt bậc mà nó ngập xuống bên dưới, nó ngập xuống bên dưới là bao nhiêu. Như vậy thì ví dụ đối với total depth là 1300 thì các bạn sẽ biết ngay là 1300. Như vậy nó nổi ở trên cái bề mặt bậc là chúng ta khoảng chừng là 1000 đấy nhá, 1300 trừ cho 300 là 1000. Và độ dày của nó là 200. Ở cái chỗ profile này, nếu như các bạn thay đổi profile nó, ví dụ như là các bạn có cái profile nào đó các bạn tạo đây, ví dụ như các bạn không muốn nó là hình chữ nhật nữa, các bạn muốn tạo cho nó một cái profile. Tất nhiên là profile này nó cũng không quá phức tạp đâu nhé, các bạn không phải các bạn không tạo được nhiều profile tự do cho cái stringer này đâu. Chủ yếu là những profile dạng thẳng thì các bạn chỉ việc là vào trong new này, family, các bạn sẽ tạo ra một cái matrix profile. Từ trong matrix profile này mình sẽ vẽ một cái line nha, đi lên đây. Ví dụ, chẳng hạn mình sẽ cho nó là 1500. Mình sẽ vẽ tự do thôi. Chẳng hạn mình có một cái profile này và mình load vào trong project. Rồi sau đó thì mình sẽ thay đổi cái stringer của cái profile này. Chúng ta có edit style.
Đây các bạn sẽ thấy là cái tiết diện của cái bên này nó đã thay đổi, và khi một cái profile mà nó thay đổi rồi nhưng mà nó nằm không đúng hướng của mình mong muốn thì mình sẽ làm cái gì? Mình sẽ vào trong này mình edit type nó lại một lần nữa, mình kiểm tra thông số ở chỗ stringer này, và các bạn có cái tùy chọn là flip section profile này. Flip tức là lật, chúng ta chỉ muốn không đúng hướng chúng ta thì chúng ta lật mirror nó lại thôi. Các bạn thấy là chúng ta có một cái lan can nó ở bên hông như thế này. Đây là cái mà chúng ta đã vừa mới đưa profile số 1 vào, một cái profile hết sức là đơn giản là chúng ta có thêm một cái tùy chọn này, nó làm cho cái hình dạng cầu thang chúng ta nó hấp dẫn hơn. Thì đó là cái kênh tác động đầu tiên, đó là cái support, cái cấu đỡ, giúp cho cái cầu thang của bạn nó biến đổi như thế nào. Rồi cái thứ hai, các bạn có thể tác động vào step nosing profile. Step nosing profile để làm gì? Để các bạn có thể tạo ra trong logic về tạo cầu thang, nó sẽ giúp cho các bạn tạo ra những cái loại cầu thang mà nó có cái bậc đi hình dạng nó phức tạp hơn. Thì để làm được cái chuyện đó thì chúng ta nên bắt đầu từ, ví dụ như đối với cầu thang này mình sẽ tạm thời mình sẽ chuyển sang cái cầu thang là Max Riser nha. Đây, đó, mình sẽ chuyển sang cái cầu thang dạng assembly, và trong cái cầu thang này thì mình sẽ tắt đi hết những cái kênh mà right support, left support này đi. Mình sẽ không cho dòng nó, mình chỉ lấy cái bậc thôi, vì mình muốn minh họa cho các bạn biết là cái cách biến chuyển của chúng ta đối với lại một cái bậc cầu thang như thế nào thôi. Rồi thì chúng ta có một cái cầu thang nó như thế này, và chúng ta muốn tạo ra những cái bậc đi nó có hình dạng kỳ lạ hay phức tạp thì chúng ta sẽ tiến hành chúng ta đi tạo một cái profile. Nhưng mà bây giờ chúng ta sẽ không có tạo bằng matrix profile nữa, mà chúng ta sẽ tạo bằng là nosing profile. Đây, matrix profile stand nosing nha các bạn, lưu ý chúng ta sẽ tạo bằng cái này. Đối với matrix profile stand nosing thì các bạn lưu ý giúp mình là trong những clip mà mình hướng dẫn về tạo cái profile nosing cho cái cầu thang, tức là cái mũi bậc ấy, nó gọi tiếng Việt là cái tiết diện của cái mũi bậc ấy, thì mình thường hướng dẫn cho các bạn, mình giải thích rõ cho các bạn. Thì đây là hai cái đường mà trên reference plane và các bạn phải vẽ. Thì trên hai cái đường này thì họ ghi chú rõ là bây giờ cái trick surface nằm ở đây và cái riser face nó nằm ở đây, tức là cái bậc cầu thang nó sẽ nằm ở đây, và các bạn muốn vẽ thêm cái tiết diện gì cho cái cầu thang thì các bạn sẽ vẽ ở trong cái ô phần tư này. Các bạn ở trong review nói rõ draw profile in this quadrant, tức là vẽ ở trong cái góc phần tư này. Nhưng mà ở đây mình muốn biến đổi cả cái mặt bậc luôn, cả cái hình dạng của cái bậc thang luôn, thì như vậy thì mình cố tình mình sẽ vẽ vào trong này nhé, xem có cái gì hấp dẫn không nhé. Ví dụ như bây giờ mình vẽ vào đây, mình có một cái bậc rộng, mình vẽ theo đúng cái độ rộng bậc nha, 270. Bạn nào mà thích làm tham số thêm cho cái phần này để vào trong project, các bạn điều chỉnh được theo từng cái thiết kế của bạn, thì các bạn sau khi vẽ xong profile các bạn đặt tham số, bạn load vào như trong cái clip trước mình hướng dẫn các bạn cách đặt tham số cho một profile nhé. Gần đây nhất là hai cái clip về tạo cái lớp tô của cạnh tường, bệ tường và cái lớp tô của đỉnh tường. Đó là hai clip gần đây nhất ở trên kênh của mình, cũng có nói đến cái vấn đề này, nếu như các bạn có thể xem lại, nó cũng đơn giản mà. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cho một cái profile nó tùy biến đi, nó tùy hứng đi, không đến mức quá khắt khe đâu, như thế này. Chẳng hạn như thế, chúng ta có một cái profile nó ngẫu nhiên như thế này nha, và chúng ta sẽ load nó vào trong dự án, chúng ta load vào trong cái dự án này. Rồi sau khi load vào trong dự án rồi thì chúng ta sẽ sang cái khung nhìn 3D này. Bây giờ chúng ta sẽ vào trong cái điều chỉnh cái cầu thang này, chúng ta edit type. Edit type thì đối với cái run type này thì nó đang là cái profile này, thì chúng ta có thể duplicate lên. Và ở đây trong cái này thì nó có cả trick và riser, thì mình tạm thời mình tắt cái phần riser đi và mình chỉ tác động vào kênh trick thôi. Trick thì ở đây mình trick profile thì thay vì các bạn để default thì các bạn chọn family 1. Đưa vào cái kênh đấy thì nó ra cái tác động cái này nó không có hay như vậy, thì chúng ta sẽ đưa vào trong cái kênh này, family 1, cái kênh nosing profile này, apply, ok. Trip profile ok, nosing profile ok.
Mình xin lỗi, bây giờ nó là family 2, như vậy mình sẽ đưa nhầm là cái family, mình đưa nhầm cái profile của family 1 là cái phần mặt bậc. Tại sao mà nó lại dựng lên như thế này, thì chúng ta sẽ đưa vào trong đây nhá. Đây là cái mà chúng ta thu được sau khi chúng ta đưa cái profile theo ý chúng ta vào. Chúng ta có những cái bậc thang như thế này. Ê, chẳng hạn như thế, bây giờ chúng ta thấy nó có một cái phần dư này, chúng ta bỏ đi được không? Bây giờ chúng ta sẽ đưa cái này vào. Ví dụ chúng ta không, chúng ta chọn cái này là default và chúng ta sẽ cho cái này sang là profile này, chúng ta apply nhé. Thì chúng ta sẽ có ngay, nếu như chúng ta đưa thẳng profile nosync đó vào trong cái profile của bậc thì chúng ta sẽ thu được cái kết quả là những cái bậc như thế này. Và nếu như các bạn mong muốn nó có sự thay đổi nó nhiều hơn thì chúng ta có thể là chúng ta sẽ thay đổi nó thêm một chút nữa. Ở chỗ này nó có một cái lưu ý này nha. Bây giờ nếu như cái profile của bạn các bạn muốn cái này là những cái dạng mà thép tấm, nó không phải là những cái bậc đặt cái này nha. Mỗi bậc này nó là cái thép tấm mà nó dập theo cái hình này, thì chúng ta sẽ làm cái gì? Ở chỗ này nó có một cái lưu ý nho nhỏ. Bây giờ mình sẽ cho nó cái thép tấm, thép tấm độ dày của nó là khoảng 2 mm và chúng ta gập lại theo cái đường này. Rồi các bạn trim cắt để cho cái profile này nó liền lạc. Nếu như mà các bạn đưa cái profile này vào trong Revit này thì nó sẽ báo lỗi, nó sẽ không tạo được một cái profile như thế này đâu, mà chúng ta muốn tạo một cái profile mà có độ dày thế này thì các bạn sẽ phải là cắt cái đoạn này ra này. Và ở chỗ này chúng ta sẽ vẽ thêm một cái, hoặc là chúng ta offset ra thêm một đoạn nhỏ đi. Đây, cái profile của chúng ta nó sẽ phải như thế này, tức là nó sẽ hở ra một cái đoạn này, nó có độ dày này, và chúng ta sẽ load vào trong project nha. Chúng ta bấm OK. Rồi thì lúc này các bạn sẽ có được một cái đây là cái cầu thang mà sau khi mà chúng ta đưa cái profile mà chúng ta vừa mới tạo vào xong là chúng ta sẽ có những cái mặt bậc mà nó có hình thù phức tạp như thế này. Các bạn thích hình thù như thế nào thì các bạn có thể biên soạn những cái hình thù liên quan đến cái bậc cầu thang mà các bạn mong muốn. Đó. Nếu như cái cầu thang này mà chúng ta kết hợp với, mà thôi thường thì chúng ta ví dụ như chúng ta bật cho nó một cái middle support là một cái dầm giữa lên chẳng hạn như thế, thì chúng ta sẽ có ngay được một cái cấu trúc cầu thang nó như thế này, không đỡ những cái mặt bậc. Hoặc là các bạn để dạng những cái bậc tự do thì tùy của bạn nhé. Đó là cái ở đây thì chúng ta cái ý thứ hai là chúng ta sẽ tác động vào kênh step nosync profile, nhưng mà không dùng để làm cái mũi bậc nữa, mà dùng ngay cái profile dạng đó để làm cho cả cái bậc thang. Rồi như vậy quay lại cái chỗ này, bây giờ nếu như chúng ta có một cái profile dành cho cái phần này, và cái profile này các bạn muốn đục rỗng nó được không? Nếu vì theo như cái ban nãy mình mới nói các bạn thì chúng ta thử thôi. Ví dụ đây cái profile ta còn để nguyên đây, và chúng ta sẽ offset nó vào. Ví dụ đối với là cái này thì chúng ta sẽ làm cho nó dày hơn, ví dụ offset 5 chẳng hạn. Offset 5 thôi, offset 30 đi, rồi nhìn cho trực quan sinh động chứ không phải là, chứ còn nếu như mà offset mà nó ít quá thì nhìn nó cũng không trực quan lắm. Chẳng hạn như thế mình ta xử lý như ban nãy mình đã hướng dẫn các bạn. Chúng ta chúng ta load into project thử xem là có vấn đề gì xảy ra đối với cái lan can, chúng ta không override luôn nhé. Đây các bạn sẽ thu được là chúng ta có được một cái lan can, nó cũng vui vui. Chúng ta sẽ có một cái lan can hình này, nhưng mà bây giờ về phần ruột bên trong nó bị rỗng. Tất nhiên là cái phần dưới này thì nó sẽ canh theo cái phần lan can, còn phần tạo hình của cầu thang này sẽ có những cái đoạn mà nó tiếp giáp bên dưới nó sẽ bị trim đi, mà chúng ta sẽ có được một cái lan can như thế này. Tức là như vậy thì cái kênh mà đối với là những cái profile này mà khi các bạn đưa vào thì các bạn muốn những cái profile mà có dạng độ dày thì các bạn lưu ý cho các bạn sẽ tách một cái khe nho nhỏ ở trong profile, chứ đừng có lồng hai cái đường lại với nhau thì nó sẽ không nhận nhé, trong Revit nó sẽ không nhận. Đó là cái lưu ý quan trọng ở chỗ này. Rồi đến cái thứ ba đó là cái model in place. Model in place để làm những cái cầu thang dạng như thế nào. Ví dụ như ban nãy mình có thấy ở trong cái này,
Model in place thì ứng dụng rất là nhiều, nhưng mà mình có thấy một cái cầu thang ở đây, cái cầu thang này. Thấy cái cầu thang này thì thông thường như cái này thì chúng ta model in place nó rất là dễ này. Các bạn tạo ra một cầu thang 2 vế có bậc đi từ bên này sang bên này nhá, và sau đó thì chúng ta sẽ model in place thêm cái đoạn nối là xong. Mình sẽ minh họa thử thao tác cho các bạn xem. Rồi chẳng hạn chúng ta bắt đầu từ level 1 và chúng ta sẽ tạo ra một cái cầu thang như bình thường stair, và dùng ở lúc này thì mình sẽ dùng cái stair dạng assembly để chúng ta có thể tắt hết đi, chúng ta để chừa lại cái bậc thôi, và chúng ta có 22 hay 3 bậc gì đó thì tùy nhá. Và chúng ta sẽ chọn là đây, mình sẽ vẽ như thế này. Giả sử chúng ta có một cái cầu thang như thế này, so cho hai vế nó bằng nhau. Và chúng ta bấm finish. Chúng ta vào đây thì chúng ta cũng duplicate cái loại này lên, và chúng ta sẽ tắt đi hết những cái write support, tất cả mọi thứ nên hết. Và ngay cả cái runtime này thì chúng ta cũng duplicate lên một cái loại, và chúng ta sẽ không có cần đến cái riser này nữa. Và chúng ta thích để notion length cũng được, nhưng mà nếu để độ dày của cái này mình sẽ cho nó độ dày nó dày lên một tí nha. Ví dụ như chúng ta sẽ cho độ dày lên 150, chúng ta bấm ok. Ok, và chúng ta sẽ thu được một cái cầu thang này, độ dày 150 thì có vẻ hơi dày. Edit time chúng ta giảm bớt lại một chút xíu. Ở chỗ model in place này thì mình lại có một chút lưu ý với các bạn trong quá trình model in place. Bây giờ chúng ta model in place thì chúng ta sẽ làm cái gì? Chúng ta thứ nhất là chúng ta muốn tạo cái đoạn nối giữa các cái bậc cầu thang với nhau, đúng không? Để tới component model in place thôi. Rồi bây giờ trong model display này, trong những cái clip trước mình có hướng dẫn với các bạn là model display đối với là một cái cầu thang này chúng ta thông thường chúng ta sẽ chọn là floor, đúng không? Đây. Chúng ta sẽ chọn lấy cái phần là floor. Floor. Nếu như mà thì trong cái phần floor đấy thì các bạn lưu ý cho, ví dụ ở đây mình sẽ tắt cái phần này đi, mình bật architecture lên. Nếu như các bạn không chọn, các bạn không để ý, không phải là không để ý mà trong những clip trước mình chưa nhắc các bạn, tại vì mình để chung cho các bạn để các bạn dễ làm việc. Có một bạn comment trên kênh của mình khá là hay, thắc mắc một cái khá là hay, và bạn ấy cũng tự giải đáp luôn ở trên cái comment trên kênh của mình. Trên kênh của mình là kênh dành cho những các bạn mà tự học Revit, cho nên các bạn vừa xem rồi các bạn biết cái gì các bạn comment thêm và trao đổi, thì mọi người đều có thêm những kiến thức khá là hay ho. Tức là bạn có hỏi mình là bạn ơi bây giờ vẽ cái cầu thang theo cái cách thứ ba, cầu thang bậc bảng bê tông cốt thép bậc xây cạch theo cách thứ ba đấy, thì cái bảng thang nó vẽ bằng model in place á, thì nó có sau này các bạn chạy qua những phần mềm về đặt thép, hay ngay thậm chí ở trong Revit các bạn đặt thép theo cái cấu thì các bạn có làm được hay không? Vì bạn ấy thắc mắc cái đấy là vì bạn ấy là do cái cấu. Thì mình có nói các bạn, mình có nói chung với bạn đó, là trả lời chung với bạn đó là được hết bạn nhé. Nhưng mà sau đó thì ngay bạn ấy tự mày mò và cũng có phản hồi lại với lại trên comment ở trên kênh của mình luôn. Mình cũng ở đây mình cũng nốt lại lưu ý cho các bạn luôn, đó là khi các bạn mà vẽ model in place mà các bạn tính đến cái chuyện là sau này các bạn đặt cấu trúc kết cấu thép này, thì các bạn sẽ vào trong cái phần structure này, các bạn sẽ chọn category structure và các bạn sẽ chọn là floor nhé. Rồi ở chỗ này chúng ta sẽ chọn là floor để chúng ta vẽ. Bây giờ floor xong thì chúng ta sẽ chọn đặt tên cho nó, ví dụ đoạn nối 1. Ok. Và ở đây thì dễ nhất là các bạn nên chọn là extrusion. Đối với extrusion xong thì các bạn chúng ta sẽ set lấy cái mặt phẳng, người ta pick a plane là cái mặt này. Ví dụ như là mình sẽ pick mặt này, mình sẽ vẽ là đầu tiên cho cái bậc này nổi lên thì mình pick plane cho mặt này, đúng không? Và sau đó mình sẽ chuyển sang cái mặt phẳng front là mình vẽ cho nó dễ. Đây. Và do đó thì các bạn chỉ việc là vẽ cái profile mà các bạn muốn nối vào thôi. Ví dụ như thế này, mình sẽ qua đây, mình sẽ lên đây, rồi mình sẽ vẽ qua đây. Ở chỗ này các bạn muốn bo góc này lại thì các bạn chỉ việc là
chúng ta sẽ xử lý bo góc nhẹ nhẹ chút xíu. Sau đó thì chúng ta sẽ offset ra, ví dụ cái này chúng ta 100 đúng không, thì chúng ta sẽ offset ra 100 thôi, 100. Và chúng ta sẽ vẽ nốt cái biên dạng này, chúng ta bấm finish. Và chúng ta quay lại cái khung nhìn 3D để chúng ta có thể là điều chỉnh cho nó hợp lý hơn. Ví dụ như ở đây chúng ta có là cái này nó, ví dụ edit in place thì nó từ cái mặt này chúng ta đang là extrude nó ra là như vậy, thì chúng ta sẽ chọn là nếu chúng ta muốn quay ngược trở lại thì chúng ta sẽ bấm là âm 250 đúng không, chúng ta bấm ok finish và nó sẽ ăn khớp vào trong cái bậc này chúng ta. Đây là cái mà kết quả chúng ta thu được. Như vậy thì chúng ta cứ thế chúng ta làm tiếp cho những cái bậc còn lại. Ví dụ như mà mình làm thêm một cái nữa nhé, chúng ta lại có không thì các bạn có thể là copy lên để xem thử nào. Thôi rồi các bạn vẽ luôn đi component nhé, model in place, và chúng ta sẽ chọn lại tiếp tục là floor, chọn instruction, set. Bây giờ chúng ta set mặt phẳng là cái bậc kế tiếp. Ok, và chúng ta lại chuyển sang cái mặt phẳng front này chúng ta vẽ. Bây giờ các bạn muốn giữ lại hai cái đường này, tức là những cái mặt phẳng này nó đồng dạng với nhau, thì các bạn chỉ việc là pick đường đó thôi. Ở đây ta có thể bo tròn lên một chút xíu. Làm vui vui nên bo tròn tự do nha. Các quy luật ở đây thì mình chưa có thiết kế trước nên mình cũng không có làm cho nó chuẩn xác được. Còn nếu như các bạn đã có ý đồ thiết kế từ trước rồi thì các bạn làm nó sẽ chính xác hơn. Ta nhập vào đây là một cái con số là âm 250, sau đó thì chúng ta bấm finish. Và kết quả là chúng ta sẽ có được một cái cấu trúc thứ hai như thế này. Và cứ như thế thì các bạn đấu nối tiếp tục cho những cái bậc còn lại thì các bạn sẽ model in place được cho toàn bộ những cái cầu thang này. Đó là cái minh họa cái logic trong suy nghĩ thứ ba của mình đối với các bạn khi các bạn muốn biên soạn một cái cầu thang mà nó hiện đại, nhìn nó lạ lẫm, nó hấp dẫn cho những công trình của các bạn. Và khi không có người để trao đổi trực tiếp hay hỏi trực tiếp thì chúng ta tự nghĩ nha. Và cái logic của nó là như thế này. Clip xin phép kết thúc ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại trong những clip hướng dẫn và trao đổi sau. Chúc các bạn thành công.